Xin chào quý vị các bạn. Trên tay mình đây là Nokia 515 bản 2 SIM đã có mặt tại di động cao cấp.vn. Như các bạn đã biết, di động cao cấp.vn đang đơn vị cung cấp dịch vụ sửa chữa điện thoại Nokia 515 hàng đầu Việt Nam. Chúng tôi nhận sửa chữa khắc phục tất cả các lỗi sự cố liên quan đến phần cứng, phần mềm trên Nokia 515. Các lỗi phần cứng cơ bản trên Nokia 515 như lỗi màn hình, lỗi khay SIM, lỗi thẻ nhớ, pin, chân sạc, bàn phím, loa mic, rung chuông trên Nokia 515 đều đã có phương án sửa chữa nhanh chính xác tại di động cao cấp.vn. Để được tư vấn hướng dẫn sửa chữa nhanh các lỗi sự cố liên quan phần cứng, phần mềm trên Nokia 515, quý vị các bạn vui lòng liên hệ 024 66 750 99 hoặc truy cập trực tiếp vào website www.di động cao cấp.vn. Kỹ thuật viên từ di động cao cấp.vn sẽ tư vấn hướng dẫn cụ thể với các bạn nhanh chóng, an toàn và tiện lợi. Xin cảm ơn quý vị các bạn đã xem video từ di động cao cấp.vn. Mọi thắc mắc thêm về dịch vụ sửa chữa Nokia 515, quý vị các bạn vui lòng liên hệ 024 66 750 99. Xin cảm ơn quý vị các bạn.